Dù xấu, dù tốt, dù nghèo, dù giàu, chúng ta vẫn tiếp tục đi với nhau vì cái lý tưởng đó, vì cái giá trị cốt lõi đó. Chào các bạn đến với kênh YouTube của Nhi. Kỹ năng truyền đạt lại, kỹ năng dạy lại những cái kiến thức bạn biết, đó là một kỹ năng rất quan trọng trong leadership. Bạn không dạy được người khác, bạn không thể nào làm leader được. Bạn không lắng nghe được, bạn không chia sẻ được, bạn không giúp được, bạn không dạy được, thì bạn rất khó để bạn làm leader. Tại vì làm leader là bạn là một cái người chịu trách nhiệm cho một nhóm rất đông. Và nếu như bạn không có đủ khả năng để giữ cái phòng, giữ năng lượng, đẩy năng lượng, truyền lửa hay kéo những cái kiến thức đó lên, bạn rất là khó để mà bạn truyền những cái thông tin phức tạp xuống để giúp người khác. Đó là cấp độ 4. Cấp độ 4 là cấp độ mà gọi là bạn sẵn sàng để take over những cái việc của những leader khác đã dạy cho bạn trước đó. Cấp độ 5 hay còn gọi là cấp độ khó nhất của một leader, hay còn gọi là cấp độ mastery cả đời cũng chưa chắc nhất. Thậm chí mấy thầy của Nhi là 30 mấy năm làm leader, 40 mấy năm làm leader cũng nói với Nhi là cấp độ 5 là cái cấp độ mà bạn nghĩ là bạn biết rồi thì ông trời sẽ gửi bài test cho bạn lên một tầng khác. Nó gọi là con người ở lại với bạn vì bản chất con người của bạn và giá trị của bạn, và nó không còn liên quan đến tiền, tài chính, danh vọng, quyền lực mà bạn cho họ cũng như là của cải. Đó là cái cấp độ mà bạn và những cái người leader khác chọn ở với nhau. Dù xấu, dù tốt, dù nghèo, dù giàu, chúng ta vẫn tiếp tục đi với nhau vì cái lý tưởng đó, vì cái giá trị cốt lõi đó. Bởi vì bạn biết được là bạn với tôi hợp nhau ở cái chỗ này, bạn có cái giá trị đạo đức này, bạn có cái sự chính trực này, bạn trung thực này, bạn thiệt thà này, bạn thiệt sự muốn đi giúp người chẳng hạn, bạn muốn đi kiếm tiền, nhưng song song với điều đó bạn muốn có những người bạn có giá trị. Nhi chỉ đang nói ví dụ là Nhi thôi. Giờ thì những cái đó, bây giờ những cái bạn mà học ở trong Nhi Lê Team á, họ tới một cái tầng á, như gọi là chị nói thẳng với các bạn luôn, em sẵn sàng rồi, em có thể tự mở công ty em rồi, em có thể tự mở doanh nghiệp, em có thể tự vận hành, em không cần chị nữa, em có thể đi rồi. Ok, chị cho họ cơ hội đi. Nhưng nếu họ chọn ở lại, đó là cái cấp độ 5 mà Nhi muốn nói đến. Đó là khi mà bạn train leader, bạn phải sẵn sàng để cho leader đi ra để lead những cái nơi khác. Các bạn tưởng tượng như giống như mấy vị thầy ở trong chùa, hay là nhà sư, hay là các bạn tưởng tượng như mấy cha xứ chẳng hạn. Họ cũng vậy, họ cũng phải học từ cấp độ 1 lên cấp độ 5. Đến lúc họ sẵn sàng thì mấy cha xứ với mấy ông thầy nói là gì? Con đã sẵn sàng để tự mở chùa của con đã sẵn sàng để tự mở nhà thờ của con đã tự sẵn sàng để con mở cái này của con đi đi. Thầy muốn con mở, con không cần ở đây để mà phụ thầy nữa. Ví dụ như vậy thì như cho các bạn ví dụ về tôn giáo thôi, như có thể cho các bạn về ví dụ khác, ví dụ công ty. Có những người làm với Nhi á, ở bên Sinh á, Nhi thấy họ quá giỏi, Nhi đuổi việc họ luôn. Tao cho mày nghỉ việc, mày tự mở công ty đi, tại vì mày quá giỏi, mày nên tự mở công ty, mày nên mở công ty ở lĩnh vực này, mày nên mở công ty ở lĩnh vực này, đừng làm cho tao nữa, tại vì mày làm cho tao mày sẽ không tập trung được vô công ty của mày, được chưa? Rồi nếu các bạn muốn học về 5 cấp độ này, ok, thì các bạn có quyền được đó, thì những cái này là nó chỉ chia sẻ rõ hơn cho các bạn là thông tin từ cái phần này thôi. Đó là cá nhân có năng lực cao có nghĩa là cái gì, những cái thông tin này Nhi sẽ dạy cho các bạn khi mà các bạn ở trong Nhi Lê Team, hoặc là các bạn tham gia. Như Nhi nói có 2 loại, ok, Nhi nói có 2 loại. Đó là nếu như bạn thực sự mà chị Nhi em đã có doanh nghiệp rồi, em quá bận, em không có thời gian để đi vô Nhi Lê Team để học lại từ đầu, các bạn có thể vô thẳng cái khóa 6 tháng của Nhi để học luôn. Tại vì bạn đã tự vận hành doanh nghiệp rồi thì bạn đã có những kiến thức cơ bản rồi, thì bạn nên nâng cao cái kỹ năng leadership của mình chẳng hạn. Còn những các bạn mà còn trẻ, mà như gọi là quá trẻ luôn, chưa có tiền, chưa mở doanh nghiệp, chưa có gì hết, thì các bạn có thể được học những cái này và được trải nghiệm trực tiếp ở trong Nhi Lê Team. Và đôi khi các bạn học xong, trải nghiệm xong, các bạn cũng sẽ biết được là các bạn có sẵn sàng để làm leader không, hay là các bạn có thích hợp để làm leader không, hay là mình thích hợp là người hỗ trợ phía sau thôi. Như nghĩ các bạn nên học để biết được là mình thích hợp ở cái phần nào. Tại vì có đôi khi nhận ra mình càng sớm á, mấy đứa kêu là toàn link tiếng Anh không, rồi quăng link lên cho mấy bạn kìa. Có link tình nguyện viên là khác nha, còn có link mà 6 tháng là khác nha. Tại vì nếu như em đã vận hành doanh nghiệp rồi thì em vô em sẽ giúp được chị một cái khoảng ngắn, đó là em đã hiểu sơ về tài chính rồi, em đã biết là tiền vô làm sao, tiền ra làm sao, vận hành doanh nghiệp làm sao, tiền vốn làm sao, tiền trả tiền khách hàng sao, rồi tiền marketing làm sao, những cái này em đã biết sơ sơ rồi. Thì khi em vô khóa 6 tháng mấy thầy dạy, tụi em sẽ có kiến thức nền, bởi vì em được trải nghiệm trực tiếp rồi, thì em khỏi cần phải. Còn những cái bạn mà chưa hề có một cái kiến thức gì về leadership cũng như vận hành doanh nghiệp luôn á, thì em nên đi vô để học
cái leadership trước. Cái này thì ở trong Nhi Lê Team của chị tạo ra cho mấy bạn để mấy bạn được trải nghiệm. Tao đã nói rồi là tao tạo ra cho tụi bay trải nghiệm mà, được chưa? Rồi, hay quá phải không? Hay đúng không? Nhi biết chứ. Bởi vậy cho nên Nhi sẽ quay trở lại để bạn nói với Nhi là làm sao để vừa nói chuyện lý trí và truyền cảm xúc cho người khác. Rồi chị bắt đầu như thế nào? Thì dạ chị bắt đầu bằng cách là chị đi học đó em. Và chị học rất nhiều đó em. Leadership là cái mà đến giờ Nhi vẫn học nha các bạn. Leadership là một trong những cái mà Nhi nói thiệt. Nó khó lắm. Đến bây giờ Nhi vẫn còn có những cái cuộc nói chuyện với mấy thầy để mà phân tích về leadership, bởi vì nó là cái nghệ thuật á, cái nghệ thuật mà làm leader. Các em, tụi em có thể tìm hiểu mấy cái cuốn sách mà ví dụ như là hồi xưa người ta viết về nghệ thuật làm sao mà một ông vua mà có thể dạy về đánh trận. Ông có thể ở một nơi và ông có để điều binh khiển tướng của ông cả ngàn nơi. Leadership ông cũng phải học về cả cái đó luôn. Là thầy của em bắt em học những cái đó để em bày binh bố trận. Con Phương Thảo cái hay quá chị. Hay quá chị, rồi mày đăng ký 6 tháng chưa? Mấy cái con mà làm chủ doanh nghiệp nè, tao nói tụi bay lì đi qua năm vô chị cho em giá như năm ngoái tao chửi nghe không? Tao nói cho tụi bay nghe, làm chủ mà không chịu học leader làm sao lên em? Không lên được đâu em ơi. Tụi em muốn scale doanh nghiệp của em thì tụi em phải biết được là trả tiền xong rồi hên quá. Rồi gặp nhau hẹn chị 28, tao gặp mày 28. Càng làm chủ em nên càng học mấy cái này thiệt luôn. Leadership á, leadership là một trong những cái yêu cầu tối đa của một doanh nghiệp luôn. Tụi em biết càng nhiều doanh nghiệp bây giờ họ mắc kẹt á, họ nhận thức được á, họ bắt đầu họ bỏ tiền đi học nhiều lắm. Bởi vì họ không hề biết được là mình quản lý 5 người nó khác với mình quản lý 100 người, 1000 người, nó không giống nhau, nên nó mới gọi là cái art là gì? Thương trường là chiến trường, và ở chiến trường thì bạn cần phải có nghệ thuật để sống được ở chiến trường. Và nghệ thuật đó là gì? Nghệ thuật đó là nghệ thuật quản lý con người. Nghệ thuật hiểu được là tại sao người ta đi vô mình trả lương thì họ ở, mình không trả lương thì họ bấm nút biến. Mà một khi bạn làm leader là bạn làm leader cả đời. Bạn làm leader là bạn làm ở mọi nơi, mọi lĩnh vực trong cuộc đời của bạn luôn, từ gia đình của bạn, con cái của bạn, xung quanh của bạn, nhân viên của bạn, người giúp việc của bạn, vân vân. Và bạn còn phải làm leader cho con bạn nữa. Ai cũng kêu là Eva sao nó hồn nhiên, sao nó mạnh mẽ, sao nó tự tin vậy? Các bạn nghĩ tự nhiên nó đẻ ra nó có cái đó hả? Nhìn con mẹ nó coi. Thấy chưa? Con của bạn sẽ học theo bạn. Bạn bắt con bạn suy nghĩ con. Các bạn mà nếu như các bạn ở với Nhi mấy ngày á, mấy bạn mà ở với Nhi mấy ngày các bạn biết Nhi không bao giờ cho con Nhi câu trả lời hết á. Con Nhi mà nó về nó hỏi mẹ cái tại sao ở trên tàu điện á mẹ, tại sao nó lại có cái dòng chữ này vậy mẹ? Cái chị hỏi là cái dòng chữ đó nó ghi cái gì, chứ Nhi không bao giờ trả lời cho nó là họ dán như vậy để họ quảng cáo á con, họ quảng cáo để mà con muốn mua thuốc mua cái gì con mua ở đây. Nhi hỏi nó nhiều câu lắm. Nhi hỏi tại sao họ lại dán cái bảng đó, rồi trên cái bảng đó họ ghi cái gì vậy con? Nó kêu nó ghi là bán thuốc paracetamol đó mẹ. Ok, paracetamol để làm gì em? Con ngó hình con hiểu gì? Con thấy có đau đầu á mẹ, con thấy cái chú đó thấy cái chữ headache nữa kìa mẹ, headache là thật đau đầu á. Ok, vậy con nghĩ họ dán cái đó với mục đích gì? Nó nói để cho mình biết là đau đầu thì mình có thể mua paracetamol. Xong chị cho nó tự trả lời cái câu hỏi của nó. Chị có thể làm đường tắt là chị không cần hỏi thêm 3 câu, đúng không? Nhưng mà chị chọn bắt hỏi nó thêm 3 câu nữa để làm gì? Đó là leadership. Leadership là đôi khi bạn phải cho người ta biết. Ok, bạn phải cho người ta biết đó là bạn đã có câu trả lời của bạn rồi. Mặc dù tôi biết câu trả lời, tôi không trả lời cho bạn, không phải là tại tôi kiết, không phải là tại tôi dốt, không phải là tại tôi không có câu trả lời, nhưng mà tôi muốn bạn phải vận hành não bộ của bạn. Bởi vì khi bạn làm leader, bạn phải biết cách để cho người khác tự giải quyết vấn đề của họ khi họ không có bạn. Nghệ thuật đó rất khó. Khi nào hả em? Luôn luôn và mãi mãi. Đến một lúc em sẽ train lại cho người khác biết là tại sao có những câu hỏi ngu xuẩn bạn không nên hỏi tôi. Giờ bạn sẽ train họ tới một lúc như vậy. Ví dụ con với về nó hỏi mẹ hôm nay con có phải tắm không, như nhìn nó một cái nhưng không cần trả lời luôn. Dạ con đi tắm liền. Hỏi một câu ngu xuẩn, mày đi học giỏi gì mày thú quắc à, mày không tắm mày ngủ với ai? Như nhìn nó theo kiểu là Thì chắc là mày không tắm không con? Mày hỏi thằng con nó là tao chửi đó. vậy thôi. Có nhiều bả kiểu bả lười gội đầu hay không, bả đi tập giỏi gì nhiều bả thúi á. Cái xong bả nhìn như theo kiểu mẹ có con không gội đầu được không? Có như nhìn bả theo kiểu are you sure đó? Are you sure? Tại vì mẹ mà thấy mày không gội đầu là mẹ theo kiểu hay nhỉ?
Đừng có quên là like, share và subscribe cái kênh của Nhi. Nếu các bạn coi hết video của Nhi và thích những cái điều Nhi đang làm, tiếp tục lan tỏa cho những người khác.